Sau đây là bài Việt Nam quê tôi của tác giả Chính Phùng qua giọng ngâm của Thanh Hương. Xin mời các thí hữu cùng các anh chị em lắng nghe. Việt Nam đất nước quê ta, ngàn năm văn hiền ông cha giữ gìn. Trời cao dẫn mình ấm no, ruộng vườn cây trái vườn nho, chim trời nhảy nhót líu lo vườn nhà, liếp rau dàn mướp trổ hoa, dân làng chất phát thật thà dễ thương. Sống trong hạnh phúc đời thường, kính cha thương mẹ tỏ tường nghĩa nhân. Vợ chồng chung thủy tương thân, trẻ con đùa giỡn vui mừng hát ca, đồng lòng dân Việt một nhà, Nam Trung Bắc thương ruột già anh em, nên non xuống biển ấm êm thành bình.